team Steve, còn đây là Nico. giờ hôm nay mình sẽ chơi Simulacra. Mình không được chơi rồi. Giờ các bạn ơi, mình đã sợ. Giờ máy của mình nè. Đây chỉ là một cái máy trên game. Wow, pin điện thoại này rất đầy đến phần trăm các bạn. Nhiều phần mềm này. Anh chơi trò này. Giờ ấy mình sẽ nhắn tin cho cái thằng Teddy. Ha ha ha, cái đầu mày. Cái chị cần không phải là tiền. Tao không thích cái game này. Nó làm cho tao rất là nhiều lần khốn khổ đúng không các bạn? Đâu à? Đây này. Ra sạc pin. Mặc dù lỗi ở phía anh ấy. Em 3% nữa. Điều. Đây quảng cáo. 58. Stop what you are doing and pick up this camera. Ever want to be a ninja fox? Run on the walls like a ninja. Em sẽ tắt cái quảng cáo đi. Tao không cần. Nói đi. Dạ các bạn ơi, mình chả hiểu nó nói cái gì. Nhưng mình không cần. Chơi trò chơi kia đi. Cho bọn em xin lỗi. Mình cần nói chuyện với thằng này. Mọi chuyện đơn giản quá. Mình đang muốn gặp cái con ma kia. Easy hả? Mày giỏi nhờ, mày tưởng easy à? What? Ui, các bạn nghe gì không? Ui, Con ma đấy à? con ma bây giờ mày đến phần con ma này. Chỉ đợi mỗi giấy tờ của Tùng được. Mày bị sao không? Tùng xin lỗi. Tùng đến muộn một chút. Xe của Tùng. Vào game. Vào game. Nhanh lên nhá. Dù bây giờ mình chết John bla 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 mình chẳng biết. Happy mày yêu gì? Nhân viên em đang mang hợp Bạn gái của mày bỏ mày vì mày quá mày chơi game. Ngồi cả ngày cũng được ấy mà. Mà Xuân này, cái tên Xuân là hợp với em lắm đấy. Ui, nó lại cười. Ui, ui đừ, ôi đừ, ôi đừ, ôi đừ, ôi đừ, ôi đừ. Là công việc, mình nhớ tới em. Đâu lại rồi? Bây giờ này kìa. Ui, 5 phút 7 phút thôi ngừng nhá. từ từ đợi con. Nó gửi một game mới. Ôi, lại quảng cáo. Alright, what am I doing with this? Tao không cần quảng cáo. It's not a photo. I'm going to go. I like the smell of napalm and Tùng ngồi xuống đây đi. Mẹ béo phì. Rất là béo, không bao giờ chơi với con. Cậu này là trợ lý của em. Tình yêu anh mới gặp phải. Mẹ mua cái gì cho mặt con? Chết. Sao em liều thế? Mẹ mua cái gì cho mặt Lại bị thoát rồi các bạn ạ. Lại phải vào lại games. Exit. Quan trọng là hiệu quả công việc. Con chip. Đúng, có kết quả công việc là trên hết. Mà Rồi, Chơi game này đi. giờ mình sẽ chơi Floppy bớt. Xong đến em. Thứ tư. cái ngành gì? Giờ mình sẽ nhiều điểm. Giờ mình pro rồi. Không còn gà như thằng ngày xưa đâu. Công nhận lâu đẳng, chuyên ngành nghệ thuật. Mà làm việc về thời trang. Chắc hẳn là có anh bán đấy. Mà Xuân này, Nó. làm việc với bên anh ấy, là không giống như người khác được hết. Anh yên tâm. Cậu ấy chỉ lo được giấy tờ thôi. Còn ekip Đó, các bạn thấy chưa? Kỷ lục mà 11 điểm. What? chỉ là Đâu quảng cáo. Vác đi. Dạ các bạn ơi. Giờ hãy trở lại với Simulacra. Em mình sẽ chơi Simulacra. Liệu em mình có được gì không? Đấy, em mình nhảy cao quá. Sẽ pro cố gắng nhảy được 20 cái. Ây, nhầm. Tại vì mình tuột con lên. Em xin lỗi, em cố tình đâu, tôi làm cái gì thế ạ?
Bây giờ ý mình sẽ nhập cái tài khoản của thằng Teddy, nó gửi cho mình. Nó đòi cái tài khoản gì ý. Nó gửi link cho mình rồi. Anh ơi, anh cần em giúp gì không? Đâu ta? Mình sẽ cắt đoạn này đi. Yeah, trở lại đây. Yes. Thì mình đã cài được rồi. Yes. Thoát quảng cáo này đi. Hiện tại đang chơi Simulacra. Nào. Hiện tại mình đang đấu với thằng Teddy. Chị là mẹ nuôi mà chị còn quyền luyến đứa bé như thế. Cùng chi cái Mai, nó lại là người lo nặng đẻ đau. Easy peasy lemon squeezy. What? Let's see if you can get Do. Dù sao ấy các bạn. Easy games. Afraid of dying? Have you? Ooh, wow, you really gutted that fish hole. Do. Open. Mình sẽ trở lại. Sẽ thắng cái con ma này. Nhưng mà đây chưa phải là game của con ma. Nó còn kỳ dị hơn cả cái này cơ. Và anh ấy nói rằng con là một niềm vui. Con ma này hình như là con ma nữ hay sao ấy. Boring. Time to up the challenge. Mày nói gì tao kệ, đúng không bạn? Need some assistance to win. How about using the makes? Easy game. Mày biết easy game mà từ Việt tao. Winner, chicken fingers. Fuck you, nó được 8 điểm. Cái 17 điểm. Đó, rồi. Anh cũng đang 7 điểm. Rồi mình sẽ 10 điểm. That was just a stroll in the park. Mày lại nói đến I'm cái just mồm gonna mày. crank it up a Mồm mày bit. lắm thế, con ma chưa? Oh, running low on eggs. Mày tưởng There's gì? more at the shop. Tưởng tao ngu à? Oh my goodness, you're bloody amazing. Tao 6 trứng rồi. Rồi nha các bạn. Ok. Ok, let's go. Mày tưởng tao ngu à? No không. Tao không ngu. Tao rất là giỏi nhá. Tao dùng trứng để win nha. Ha, cái đầu mày. Chị gửi lời hỏi thăm Mai. Nói với cô ấy Tao biết, mày biết tao 12 điểm phải không? Nói đi. thay mặt mẹ con với Mai. Đủ. Con ma. Ui. Con ma các bạn ơi. biến thành con ma rồi. Không, con ma nó nhắn. Tự nhắn. Sút dẹt là cái gì em ạ. The best. No. Đồng ý cho em chuộc lại con. Ông lại chưa? Ui. Lại quảng cáo. Mày bắt tao lấy trứng à? What am I doing with this? Is that a bottle? Mình đang chờ cái này này. I like the smell of napalm in the. Mày online chưa? Dạ, chưa online. Nhưng mà Yeah. 40 triệu. Số tiền ấy Dạ các bạn ơi. yên tâm đi. Anh Đức Mình sẽ quay tầm chẳng anh chị đã 7 phút thôi. cho chị Thuận rồi. Cái mồm mày sao lắm thế? Phải lo đâu. Giúp được anh Trứng gà. Chicken á. Em cảm ơn anh nhiều lắm. Này, đây không có chicken nhá, đây là bird, là con chim. Chicken là gà nhá. Anh chị đã tính hết cả rồi. Sao mày cứ ngu thế? Em cũng biết bao giờ mới trả được cho anh số tiền đây. Nhưng mà em sẽ trả. Ôi, giúp friend. Giờ là
bổ vào để cho em bé của bác còn khỏe. Ồ, mặt trăng trời ơi. Các bố chị em mình có nhau thì chuyện gì cũng sẽ vượt qua. Em cảm ơn các chị. Dù con gì ấy, toàn bình luận các thứ. À, hình như thằng nào nó cũng chơi Flappy Bird. Vậy là mình sẽ vào cái Flappy Bird này, sẽ mời bạn bè. Wow! Ngừng 10 giờ nữa mà. Đợi con. Không đợi nữa. 60 trứng. Wow. Mày đừng có linh tinh nhá. Có thằng này mà. Từ từ, để con. Ngân tao tắt wifi. Đừng. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp. Mai là không trò chơi đấy. Mẹ nói hôm nào cũng từ. Bố mình lại thế. Rồi bây giờ mình sẽ cắt đoạn này đi. Rồi các bạn ơi, hiện tại thì mình đang có 203 trứng. Chắc chắn thế là đủ rồi. Số tiền mình có thể hồi sinh. Rồi mà kìa, mình cần nói một câu nào nữa nhá. Đấy, nó lại nói. Boring. Time to up the challenge. Mày thích nói lắm à? Nhưng mà này má nữ hay sao ấy? Chả sao. Rồi, cái thằng Long Mini World chắc chắn mình sẽ chơi game này. Và bạn của mình là Long Mini World. Mong các bạn hãy ủng hộ thằng Long Mini World nha. Đó là bạn của mình. 60 trứng luôn, không sợ. Nữa, ui xồi, có 3 trứng thôi. I promise you're going to be full of beans Mồm mày lại nói after nữa. you're done. Mồm mày làm mồm nha. Need some assistance to win. Going the full Monty really paid off. Yeah. Cuối cùng mình cũng vượt được kỷ lục. Vậy Olymtrade là gì? Bây giờ mình sẽ Bước chơi đầu, nốt ván này tôi tải là ứng dụng về và đăng ký ngay. Để bắt đầu kiếm được tiền 15 đô la, tôi chọn hướng di chuyển của tỷ giá tăng hay giảm. Sau đó mở giao dịch. Nếu dự báo này chính xác, cắt đoạn này đi để 100% số tiền giao dịch. Cho mình chờ ở đây, 71 trứng là đủ quá rồi. Mày lần này mình chết rồi. Giờ mình đã pro lắm. Không phải mấy thằng Easy này. peasy lemon squeezy. Easy, Let's see if you can easy. get past this. Mày nói đúng, easy, easy. Need some assistance to 20 win. trứng tiêu luôn. How about using the mix? Mày làm tức không? Cái con này nó nói cứ lắm ổn. 49 chấp luôn. Mình tức không? Tired of dying? Vậy Olymtrade là gì? Thôi, Bước đầu, tôi tải ứng dụng về và đăng ký ngay. Để bắt đầu giao dịch chỉ cần nạp 15 đô la. Tôi chọn hướng di chuyển của tỷ giá tăng hay giảm. Sau đó mở giao dịch. Nếu dự báo này chính xác, tôi sẽ kiếm được đến 100% số tiền giao dịch. giờ đi. Bye bye.